All right, let's get started with biology today. So, back after the new year, I'm here, Johnny, and yes, today we're going to do biology, cell cycle and cell division. Division, because it comes from the verb divide, and then now it's division. Okay, so we talk about cell cycle and cell division. Chu trình tế bào, chu kỳ cell cycle, nó gọi là chu trình hay chu kỳ tế bào, right? Okay, so basically cell cycle, how the cell lives, and then divide. Cell division, phân chia tế bào. Now, we have mitosis and meiosis. Mitosis là nguyên phân, and meiosis là giảm phân. But these are the two cell divisions, two types of cell division. Đây là hai cái loại cell division. But before we go to them, we have to go through a phase. It's called interphase. Kỳ trung gian. Interphase. Kỳ trung gian. We have to go to interphase. So what does interphase do? So we have to understand that during interphase, during this phase, DNA replication occurs. Trong cái kỳ này thì cái sự mà nhân DNA, nhân đôi DNA nó diễn ra. Of course, DNA replication occurs there, and also other things also occur as well. Những cái bào quang cũng sẽ được nhân lên để mà chuẩn bị cho cái quá trình mà phân chia tế bào. DNA replication occurs, but there are also other organelles that multiply, but you don't need to know that. DNA replication occurs there, and interphase can last a very long time in the life cycle of a cell. Can last a very long time in the life cycle of a cell, because in this phase a lot of organelles in a cell also they have to multiply as well. It's like preparation for cells for the cell division. So that's why the cell can spend the majority of its time in interphase. Cái tế bào phải tốn 1/5 cái thời gian trong cuộc đời của nó ở trong interphase, nó chuẩn bị mọi thứ cho cái cell division cái này diễn ra. So it can last a very long time. So what happened during interphase here? The nucleus it's not visible. Nucleus is not visible, and basically DNA or chromosome is not visible as well. Nó không nhìn thấy được chữ tiếng Mỹ nha. You cannot see the DNA or chromosome. So basically, what is chromosome?
Chromosome is a condensed version of the DNA. Chromosome chỉ là cái phiên bản mà condense lại, nó đặt lại thôi của cái DNA mà thôi. Chromosome is only a condensed version of DNA, một phiên bản mà nó đặt nó xoắn lại của DNA này. So during interphase you can see that DNA or chromosome is not visible, okay? Không nhìn thấy được qua hình vi. It's not visible through microscope. And of course, nucleus is not visible either. Tại sao màng nhân lúc đó nó lại không xuất hiện? Tại vì nó bị phá vỡ. Nó phải phá vỡ để cho mấy cái miếng DNA đi ra ngoài tế bào để nó phân chia nó. Isn't it? Nhưng mà nó không nhìn thấy là ở trong kỳ trung gian hay là không nhìn thấy ở kỳ trung gian. Moment, is it true that nucleus is not visible during interphase? What do you think? I'm just joking. Of course it's visible. Of course it's visible. Đương nhiên là nucleus thấy được. Of course it's visible. Trong cái kỳ đầu của nguyên phân giảm phân thì nó mới buộc bị phá vỡ. Tức là trong interphase nó phải thấy được. So basically during the first phase of mitosis or meiosis, the nucleus breaks down. So it means that before that, it's there, you know. However, DNA is not visible through microscope. An interphase can last a very long time if there is a problem. If there is a problem with DNA replication, cell repair mechanism, sorry, can you come down here? Cell repair mechanism will take care of that. But it pauses interface, but it pauses there. But it pauses the interface there. Nó sẽ tạm ngừng cái kỳ trung gian lại. It pauses the interface because the cell enters G0. I should write this one here. G0 phase. Khi mà lỡ đâu có vấn đề gì với cái chuyện mà cái chuyện mà nhân đôi DNA á, ví dụ có lỗi thì cái cơ chế mà sửa chữa của tế bào nó phải đảm nhiệm cái nhiệm vụ là sửa đó. Nhưng mà lúc mà sửa thì đương nhiên phải cái toàn bộ quá trình interface nó phải ngừng lại ở cái gọi là G0, G0 á. It has to stop, enter the G0 phase. So basically, cell mechanism will take care in case there's a problem with DNA replication during interphase. And the cell enter G0 phase. It is noteworthy that many things can go wrong with DNA replication, okay? Nhiều thứ có thể nó diễn ra đối với lại cái sự mà nhân đôi của DNA nha. A lot of things like radiation, phóng xạ, chemicals, hóa chất, anything could happen. Mutation, sự đột biến nha. So to ensure that nothing go wrong, the cell had to enter G0 phase, so the mistakes can be fixed. Cái cell nó phải tham gia vào kỳ G0 để mà cho những cái lỗi nó thể được fix. Fix the mistakes. They fix the mistakes. So basically, the cell during interphase, a lot of things has to be checked. Đương nhiên trong cái
interface có nhiều thứ nó phải được check. Thứ nhất là đương nhiên là check là cái DNA replication có diễn ra tốt hay không. Thứ nhì là liệu tế bào có sẵn sàng các thành phần khác để cho nó phân chia hay không. Basically, during interface, many checking occurs. First thing is this one, checking if DNA replications it's okay or not. If it's not okay, you have to fix that in G0. The second thing is, before cell division can happen, it needs to check if all the cell components are ready for cell division or not. Okay? So mitosis happens where? Mitosis actually happen to somatic cell. Tế bào thông thường, tế bào sinh trưởng. It happens to somatic cells. And for what? It helps normal cells divide. Nó giúp cho những cái tế bào thường nó phân chia. It happens to somatic cells. Helps the body to heal. Giúp cơ thể hồi phục. Help the body to heal, to grow, để mà nó sinh trưởng. To heal, to grow. Okay, that is mitosis. And what is the result of that? Một tế bào trở thành hai tế bào y chang nhau, như y chang tế bào mẹ đó. One parent cell becomes two identical daughter cells. Hai tế bào giống như tế bào con gái, hai tế bào con mà giống y chang nhau. Tại sao lại không phải là son cell mà là daughter cells? Why is it daughter cell but not son cells? It's just the way they say it, okay? It's just the way science say it. But actually, these two cells are very similar to the parent cell, okay? There's no sex differentiations. Nó là những cái phân biệt giới tính đâu. Nó chỉ là cái cách để khoa học ta nói vậy thôi. Chứ thực sự hai tế bào này không có phân chia giới tính. Two identical daughter cells. So how about meiosis? It occurs meiosis occurs in tế bào gọi là tế bào trứng, tế bào sinh trứng. It occurs in ovum or eggs producing cells. Tế bào sinh trứng or egg producing cells, you can say egg producing cells, and sperm producing cells. What is it called? Spermatoids, and sperm producing cells. Nếu mình không nhớ được đúng cái tên gọi nó thì cứ nói vậy đi. If you do not remember the name, just say it like a sperm producing cell and egg producing cells. Meiosis. What does it do? It helps to produce genetic variation. Giúp tạo ra cái sự mà gọi là đa dạng, những cái sự đa dạng về gen. Help to produce genetic variation, giúp tạo ra sự đa dạng về gen. Why? Because one parent cell become 4 different
4 tế bào khác nhau nha. 4 different haploid cells. One parent cell which is diploid. Let's say 2n equal 46. It become 2n become n equal to 23 haploid cells. So what does this number mean? The parent cell has diploids, which is their chromosomes are always coupled. But then in haploid cells, their chromosome is single. Trong tế bào mà nó diploids thì cái chromosome nó lúc nào nó cũng đi theo đôi như này. Còn cái tế bào haploid chromosome lúc nào nó cũng đơn như này. Okay, so we have 23 haploid chromosome for different haploid cells. But here are 2 identical daughter cells. This one is diploid. 2n equal to 46. For human, I'm talking about human, okay? Not about con người nha, okay? And this is 2 daughter cells, which is also diploid. Which is also diploid as well. 2n equal to 46 as well. Okay. So it is important to note that mitosis happens to most of the cell in the body. It's somatic cells, right? But it does not. So basically, it can happen to egg-producing cell and sperm-producing cell as well. Nhớ là cái nguyên phân đó, nó diễn ra tất cả tế bào trên cơ thể luôn nha. Somatic cells, nhưng mà nó cũng có khả năng là nó xảy ra với tế bào sinh trứng và sinh tinh nha. Nhưng mà đặc biệt là chỉ có cái meiosis này diễn ra với 2 tế bào này thôi. Meiosis happen exclusively or only to egg-producing cells and sperm-producing cells. But mitosis can happen to every cell in the body, okay? It's important to remember that. Okay, so let's now talk about different phases of mitosis and meiosis. Để chúng ta nói về các pha khác nhau của cái mitosis và meiosis, những cái giai đoạn khác nhau của nó. So mitosis has only one phase. Okay, let me just split the table, split it into 2. I need to check. I'm such a lazy teacher, you see. I'm getting fat, I'm still sitting a lot. Mitosis, basically from one diploid cell. Let's just make it simple like this, okay? I don't want to draw like 23 pairs. Không có vẽ được 23 đôi đâu, bây giờ cứ vẽ gì. It's just mitosis like this happens. When mitosis happens, it happens in 4 phases. First is prophase. Kỳ đầu. Prophase là kỳ đầu. In prophase, what happens here? Nuclear membrane, màng nhân, or we call it nucleus, nuclear membrane, disappear. Nó bắt đầu nó biến mất nha. Nuclear membrane disappears. And then what happened next? Những cái trung thể, các thứ nó bắt đầu nó. Well, basically there are other things in there as well. We call these things, these are nuclear membrane, but these things are called centrosome. Yeah.
But when we move on to the next phase, you can see that these are centrosomes and it start to grow. It start to grow. You see, sometimes I'm terrible at drawing. Oh. But basically, in this one prophase, metaphase, kỳ giữa metaphase. In metaphase, what happened? Centrosome, trung thể, thể là some này, thể là cơ thể, là cái một cái tế bào quan này đó. Central, trung ở giữa. Centrosome. Centrosomes produce, nó gọi là mitotic spindle. Mitotic spindle, nó là những cái cọng mà liên quan đến nguyên phân á, nó gọi là mitotic spindles to attach to the centriole of chromosome. Cái này là cái tanh đồng nè, centrioles, cái tanh đồng centrioles. So basically, when we talk about chromosomes, let's just make it this way. Chromosome is nothing else than a condensed version of DNA. Chromosome chẳng gì khác ngoài cái chuyện nó là một cái phiên bản mà nó xoắn hơn của DNA, nó xoắn tích lại, đặt lại thôi. So here, this part is called centriole, tận động. This part is called centriole for chromosome. So basically, the centrosome of these things produce mitotic spindles. This thing, cái trung thể nó sản sinh ra những cái gọi là cái sợi dây mà liên quan đến mitosis để mà nó kết nối vào cái tận động của những cái chromosome này. That's the first thing. Mà thứ nhì đó là những cái chromosome nó phải sắp xếp thẳng hàng. The second thing is the chromosome line up, sắp xếp thẳng hàng among equatorial axis. Chromosome xếp thẳng hàng xuyên suốt cái gọi là mặt phẳng xích đạo. Axis là cái trục á. Equator, you know the equator, right? Xích đạo. So equatorial is an adjective of that, tính từ đó. Sắp xếp thẳng hàng xuyên suốt mặt phẳng xích đạo. Chromosome lines up among equatorial axis. Và cũng rất là đáng chú ý là ở cái metaphase này, cái chromosome nó sẽ sống cực đại nhất. It is worth noting that during metaphase, chromosome is at its hoặc là their most condensed state. Chromosome thì let's say chromosome are at their most condensed state. Nó ở cái trạng thái mà đặc nhất, cô đặc nhất của nó, trạng thái mà xoắn cực đại nhất của nó, most condensed state. Ba ý này phải quan trọng nha. These three are important, okay? During prophase, you can also say that the chromosomes start to condense. Hay nói ở ngay kỳ đầu của mitosis, chromosome bắt đầu nó đặc lại rồi, nhưng mà lúc này là đặc nhất này.
You can say that prophase is when chromosomes start to condense. Nhưng mà cái lý do tại sao nó lại phải condense như thế này? Do you know why chromosome has to condense itself? Because during interphase, you know that you cannot even see chromosome because it sits everywhere in the cell. Trong kỳ trung gian, cái DNA hay chromosome á, nó không nhìn thấy được luôn tại vì nó có khắp nơi trong cái nucleus. Nhưng mà để làm gì? Nó khắp nơi như vậy nó không đặt lại để mà nó có thể nó nhân chia cái DNA một cách dễ dàng hơn. Có khi nó xoắn lại không nhân được nha. Nó xoắn lại để làm cái gì? Để mà nó có thể di chuyển qua hai bên của bên trái bên phải tế bào một cách dễ dàng và không bị vấn đề gì. Nó giống như khi vận chuyển em phải gói ghém hàng vậy đúng không? So basically what I was telling her is that chromosomes during interphase, you cannot see it because it's not visible through microscope, and it just dilute, it just not condensed during interphase. That's why you cannot see it. Nó không condense trong kỳ trung gian, nhưng không thấy được nó. It's not condensed at all during interphase. You cannot see it. But because it's not condensed, DNA replication can happen easily. However, during mitosis or meiosis, DNA must condense. Why? So it become more impact. Become more compact. Nó sẽ trở nên là gọn gàng hơn, compact. Become more compact. If it's more compact, it can move anywhere with ease, with relative ease. Có thể di chuyển bất cứ nơi nào với một cái sự dễ dàng tương đối, with relative ease. If it's not condensed, when you split it into like two sides of the cell later, accident can happen. Issues is why will arise. Những vấn đề nó sẽ diễn ra khi mà nếu nó không condense. Thì lúc đấy phân chia nó sẽ tùm lum hết á, và nó sẽ gây ra đủ các vấn đề. Okay, so next phase is called anaphase. Anaphase. Kỳ sau. What I'm drawing here is that the centrosome can form the mitotic spindles with many chromosomes, but here I only draw like two, okay? Mình vẽ như vậy ý là sao? Cái centrosome trung thể á, nó có thể tạo nhiều cái mitotic spindle để kết nối với nhiều mà chromosome khác nhau. Nhưng ở đây tôi chỉ vẽ có hai cái thôi. Okay. So for anaphase, you can see that these two, they move to the two sides of the cell, right? Đó, kỳ sau thì có thể thấy được rằng là gì? Chromosome move to the two sides of the cells. Why? Because the mitotic spindles actually move them. Chính nhờ cọng này nó mới kéo được nè. So mitotic spindle shortens, nó trở nên ngắn lại. Shorten itself, shorten themselves. Mitotic spindle shorten themselves. Mấy cái cọng này nó làm ngắn bản thân nó lại. They shorten themselves, moving chromosomes to two opposite sides.
qua hai cái bên đối nghịch của tế bào of the cell. I hope you can see my writing here. Chữ hơi nhỏ. I think, let me check. Let me check. Oh yeah, you can see it clearly. But now I need to move this one a bit down. There you go. Yes, I need to move the camera down a bit. Oh yes. A bit out. Sorry. I need to move it a bit out. There you go. Okay. Now, that is anaphase kỳ sau, kỳ cuối. And then the last one is telophase. You know English. In English, we say the word telephone, tele and vision, right? Tele means from afar, đến từ xa. Cái chữ tele đến từ xa. So telo, from far away, or is the last one. So the last phase. Telophase, the last phase. Kỳ cuối cùng. Cái chữ tele, telo nghĩa là đến từ xa hoặc là cuối cùng. Telophase. So during telophase, you can see that the cell is starting to split. Cái tế bào bắt đầu nó split này. And you can see that the nucleus start to form again. And other things just disappear. Chromosome. Basically, chromosomes are found in newly formed nucleus or nuclear membrane. Những cái chromosome được tìm thấy ở những cái màng nhân mới được tạo thành. In newly formed nuclear membrane. Of course, all the other components disappear. And cái mình nó nhéo cái tế bào lại nha. The thing that actually squeeze their cells into two parts is called cleavage furrow. Cleavage furrow squeezes, nó nhéo, nó giống như là nó bóp lại cái hai phần tế bào. Squeezes the middle splitting, bắt đầu tách rời nha. Splitting cell into two. Tách tế bào thành hai. Splitting cell into two. The cleavage furrow squeezes the middle, splitting cell into two. And of course, the other component just disappear. Những thành phần khác biến mất rồi, mình không cần quan tâm chuyện nào. Alright, these are mitosis. Any question? Alright. Second. Tách luôn nhé, of course. When it squeezes, it starts to split the cell into two. Of course, it split the cell into two. And then you have two daughter cells that are identical. Sau đó mình sẽ có hai cái tế bào con mà đương nhiên là nó sẽ giống y chang như tế bào mẹ thôi. Alright, that is mitosis. Now let's talk about meiosis. Giảm phân. Ngồi đây đúng là hay đó.
It's cold sitting here. Now, meiosis. Excuse me, I'm just too tall, that's why. Tôi cao quá cho nên just too tall, that's why. Now, so meiosis consists of meiosis 1 and meiosis 2. Hai cái pha chính, giảm phân 1, giảm phân 2. So, it's worth noting, the most important thing is meiosis 1. Cái giảm phân 1 là cái quan trọng nhất. So, you have prophase 1. Đó, giảm phân 1, giảm phân 2 này. Is that meiosis 1 and meiosis 2, you see? So meiosis 1 actually include prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, and telophase 1. No, right? Okay. But những cái giảm phân 1 nó phải rất là quan trọng nha. Meiosis 1 is very important. You can see first. I need more color. Cần thêm màu. Okay, I'll take red then. Lát hồi bôi phức mệt luôn á. It's gonna be hard for me to erase, but I need it. Let's say that just say that you start with this one. Cái gì nó bự, I need to draw it bigger so you can see it. I hope you can see it on screen. Hy vọng là trên camera sẽ nhìn thấy cái màu này. I'm not so sure. Oh yeah, you can see it. Sorry? No, you can see it. I can see it. You can see it. Don't worry about it. Or maybe it's better if I move the camera a bit out. Yeah. You can see a bit everything. Đúng mà nhìn thấy hết mọi thứ mà. Yeah, but something over there, it's fine. Up there, it's fine. Okay. So they cross over. I'm going to draw only one pair of chromosomes, okay? Mình sẽ vẽ có một cặp đôi chromosome thôi cho nó dễ. So prophase 1, it's very important to know that crossing over, trao đổi chéo, crossing over happens. Trao đổi chéo diễn ra. Crossing over happens. So what does it do? Random, ngẫu nhiên thôi nha. Random exchange of DNA segments occurs between homologous chromosomes. Sự trao đổi chéo nó diễn ra, crossing over happens. Cái sự trao đổi DNA, những đoạn DNA một cách ngẫu nhiên nó diễn ra giữa những cái chromosome
đồng dạng, homo means the same, you know, cùng với nhau, đồng dạng. You can see they start to exchange their material, you see. Bắt đầu nó thay đổi, nó sẽ exchange một cách ngẫu nhiên nha. This is random. So because this is random, you can produce so many different ways. Tại vì nó ngẫu nhiên cho nên mình có tạo được rất là nhiều những cái cách khác nhau. And then, of course, nuclear membrane disappears as well here. Đương nhiên cái chỗ này, cái màng nhân nó cũng phải biến mất nè. One more. Nuclear membrane disappears here. Yes, of course màng nhân sẽ biến mất ở đây. Cái quan trọng nhất của phase 1 là cái trao đổi chéo này. Crossing over is the most important to remember in phase 1. And then when you move on, you will have metaphase. Metaphase 1. Cũng xoắn cực đại rồi cái gì không? Of course, metaphase 1 is actually the same like metaphase. Y chang thôi mà. Same as metaphase. And mitosis. Nó y chang thôi. Giống như là cái giữa của cái mitosis vậy đó. Same as metaphase and meiosis. So what does it mean? It means centrosome produce mitotic. Let's just say centrosome produce spindles, okay? Nó hay nói là trung thể sản xuất ra những cái sợi. Centrosome produce spindles to attach to the centrioles of chromosome. Để mà nó đính vào tâm động của những chromosomes. Second, chromosome line up among the equatorial axis. Chromosome nó xếp thẳng hàng xuyên suốt mặt phẳng xích đạo. Third thing, of course, chromosomes are at their most condensed state. Nó cũng xoắn cực đại luôn, chromosome xoắn cực đại luôn. Say again. Well, because they will split. Nó tắt chứ, of course they will split. But maybe I should draw the pictures, I think. You see, I'm drawing this part being exchanged. Cái đoạn này được trao đổi với nhau. It's been some times these pens are old, you know. Let's just say that they exchange and then this one attached there, and then it just attached everywhere, you know. And then this one attached to the centrosomes, and then the centrosome just attached everywhere. It's like normal. Tắt vậy thôi, tắt ra thôi. That's the trao đổi xong rồi nha. After phase 1, crossing over must happen already. So you have something like this. But metaphase 1, all these three things happen in the same way.
Đó, ba cái đó nó y chang như là metaphase kia vậy đó. And then cái kim chỏ như thế này. Okay, I want to save space, that's why I'm doing this. Okay, anaphase. Nói chung anaphase hay là telophase cũng gần gần như nhau chỗ này. Okay, anaphase and telophase should happen in the same way, like this one, you know? But you see this one moves. Like this. Maybe it's better if I use the other side, you know? There's a trick. There's a trick I can use the other side. Perfect. See? Perfect. Maybe it's time to move and use this one, maybe. Moment, please. Oh, yeah. You have tissue paper? I have. You see, there's a trick I can perform. I can change this tip. I can change this tip. Put it back in. And now you have a new tip. Notice that this trick only happened once, because since you already changed this tip, you know, there's no other way to do it again, so, you know. Cái trick này nó diễn ra cái book mà Nhật Bản như này. This trick happens to the as outlined pens. Okay. But anyway, I told you this one's hard to erase. It's just hard to erase. Okay, so the same thing happens here. Move to the two sides of the cell, you see? Same thing happens here, just like in anaphase here. Let's just say spindles shorten themselves, moving chromosome to two opposite sides of the cell. Cái cọng đó nó làm ngắn lại, nó di chuyển cái chromosome đến hai cái phía của tế bào y chang vậy. And then telophase happens in the same exact way. That's phase one, and then telophase one. And then what happens here is the same thing happened actually. Màng nhân tạo thành nè. You see the same thing happen. Nucleus is being formed again. Để cho đơn giản tôi vẽ có một cái chromosome ở nhà. Because it's simple. To simplify things, I only draw like one pair of chromosomes here, you know, but there may be more, much more. So same thing happened to telophase one, like this one. Chromosomes are found in newly formed nuclear membrane, okay?
Chromosome đầu tiên thấy trong cái màng nhân mới được tạo thành. And then of course cleavage furrow again, cleavage furrow. Cleavage furrow squeezes the middle, splitting cell into two. Cái gọi là cái chỗ mà cleavage furrow, mấy tiếng Việt là gì đó? I have no idea what the Vietnamese version of that. But this one squeezes the middle of the cell, splitting the cell into two. Tách ra nó thành hai. So you should have 2x of this one. 2x of this one to start with, okay? Let's just say that I have this one. Và nó tách làm hai đấy. See, it's split two already. Và chú ý một điều, đó là trước cái giảm phân 1 thì nó phải có interface, nhưng mà giữa giảm phân 1 và 2 không hề có interface nữa nha. So it's worth noting that before mitosis or meiosis happen, you have interface. So it means that before meiosis happen, you do have interface, so DNA replication can occur. Trước giảm phân nó phải có cái interface gì trung gian. So DNA replication can occur. Để mà cho sự nhân đôi DNA nó diễn ra, đúng không? But between meiosis 1 and 2, there is no interface. Nhớ điều đó đi. Giữa giảm phân 1 và 2 không hề có interface lần nữa. So you start with whatever you end with telophase 1. Mình bắt đầu với bất kỳ cái gì mà mình kết thúc với cái telophase 1 mà thôi. Okay. And now you have you start with meiosis 2, right? So first phase 2. Chính xác, nó phải có trao đổi chéo, và đó là cái quan trọng nhất luôn á trong giao phân 1 á. The crossing over is the most important feature in meiosis 1, okay? That's what you must know. Okay, so for phase 2, you see this one and 2 are already different. Hai cái này nó đã bắt đầu khác nhau rồi đó. For phase 2, you will have crossing over again. Có trao đổi chéo lần nữa không? Không. No crossing over at all, okay? No crossing over. Không có trao đổi chéo lần nữa nha. No crossing over to start. Meiosis 2 is actually extremely similar to mitosis. Nó y chang như mitosis vậy đó. It's the same like mitosis. No crossing over. So you go on and you have metaphase. Two. Rồi giờ hỏi nha, prophase 2 màng nhân có biến mất không? In prophase 2, of course the nuclear membrane also disappeared. Because like I said, meiosis 2 is very similar to mitosis. Nó rất là giống với nguyên phân luôn á. So prophase 2, no crossing over, but we have chromosomes start to condense, nuclear membrane disappears, you know. Biết rồi luôn rồi mà cầm. I just write. I just want to write, okay?
dense, and then nuclear membrane. My handwriting is getting worse. Nuclear membrane disappears. Không sao đâu, chữ 6 thành thiên tài đấy. They say if you have bad handwriting, you can be adopted. So that's why I'm not a doctor, you see. My handwriting is okay. Now, of course, metaphase 2, what happened? All those three happen. Nó y chang như là bên bên kia rồi. Similar to metaphase. So, what do we have here? Tâm động hình thành này. Trung thể hình thành. So centrosome are formed, and then you can see that nó cũng đính vô cái tâm động luôn nha. Nhưng mà lúc này nó bắt đầu có điều thú vị. It also connect to the centrioles. But see, there's something interesting here. Thì ba cái kia y chang nha. Metaphase 2, the three here must be similar, okay? So chromosome at the most condensed state, that's the first thing. Centrosome produce spindles to attach to centriole of chromosomes. Trung thể sản xuất ra cái spindle để mà nó gắn với lại cái tâm động của cái chromosome, cũng như sắc thể. And the third thing, chromosome line up among equatorial axis. Cái chromosome nó phải line up, nhưng mà thầy cái đơn giản thì phải vậy thôi. Just to make it simple, I draw it like this, but you have to understand that these three things up here occurs as well. Okay, nó phải giống với lại metaphase nha. Nó phải line up rồi đủ thứ. And then what happens next is anaphase 2. And of course, similar. Nó cũng phải giống với lại anaphase. You know, my handwriting is getting worse. Like, for example, doctor can just write like this. Doctor can just write like this, and then pharmacist will have to read. Paracetamol. You know. Đó. Biết vậy thôi, dược sĩ phải đọc có được. Chữ P đầu tiên, chữ L cuối cùng, paracetamol. Okay. Alright, just joking. Đó là lý do tại sao bây giờ phải đánh máy hết như vậy đó. That's why we type on the prescription, you know. Okay, anaphase 2. Okay. This one moves. Giờ mới thú vị nè. Now it starts to get really interesting. Đó, bắt đầu thấy thú vị chưa? Đó. At least I think it's interesting.
nó cũng di chuyển hai bên nè, see it's moved into the two opposite sides of the cell. So and what happened in anaphase 2? Similar. Spindles shorten. They move chromosomes to two opposite sides of the cell. Cái sợi này nó ngắn lại, nó cũng di chuyển cái chromosome sắc thể này đến hai cái bên đối nghịch của tế bào luôn, y chang này. And then what else do we have here? We have telophase 2. Hôm nay ngày mấy, ngày 31 không? Okay, today is the 31st of January. So of course telophase 2 is similar to telophase. Nó cũng phải giống cái telophase bên kia. Cleavage furrow, you see cleavage furrow. Cắt nó hai bên này. And you have thực sự là mấy cái cell cycle này nó rất thú vị luôn á. These cell cycle actually a very interesting thing to talk about. Dạ, anh lát tôi đưa để em chuyển máy cho anh học bạn hai nha. Hỗ trợ cho anh nha. Same thing here. Not so sure if I can see on the camera that part. Oh yeah, we can see it. Perfect. Bây giờ what time is it? 11:15. 11:15, right? Okay. There you go. So cleavage furrow form. Yeah. So same thing to telophase. You can see cleavage furrow squeeze the middle of the cell, split into two. Nó cũng cái cleavage furrow này nó cũng bóp nặng hai phần này, nó tách thành hai. Splitting cell into two. And then chromosomes are found in newly formed nuclear membrane. Bây giờ cái này mặc dù nó chỉ là một nhiễm sắc tử chị em thôi, nhưng mà được coi như chromosome rồi. So here this is, you can see that this is not chromosome, right? This is called chromatids. Nhiễm sắc tử, chromatids. However, these are only a piece of chromosome, chromatids. However, here it is considered as a chromosome. Đến lúc này nó là được coi là chromosome nha. Be careful. Bây giờ người ta gọi đổi tên nhiễm sắc tử thì biến thành chromosome luôn rồi. So by the end, of course, you have 4 different haploid cells. Why the haploids? Tại sao nó lại là một N? Because they start with only chromatid. Tại vì nó chỉ là nhiễm sắc tử thôi. There are 4 different haploid cells. You see, they don't have the same components. Nó không cùng thành phần. Okay, that is cell cycle and cell division. Let me see anything else. We have chromosome and chromosome map. Any question in here? No? I think
Yeah, we have over here and then over there. Maybe I should make it this way. Okay. Đó, nhìn thấy hết rồi đó. You can see everything now. Okay. So now these are cell division. After meiosis 1 and 2, you have 4 different haploid cells. Not all of them will become eggs or sperm. Không phải 4 cái tế bào này tất cả đều biến thành tinh trùng hay là trứng. In the case of making eggs, only one of them become eggs, and out of 3, they become the nutrients. Trong trường hợp biến trứng đi, thì có một cái trong 4 này nó thành trứng thôi, 3 cái còn lại thành dưỡng chất để nuôi trứng đó. In the case of sperms, all 4 of them become sperms. Trường hợp mà sinh tinh trùng đi, thì cả 4 cái này đều thành tinh trùng hết. Đó là lý do tại sao trứng nó chỉ có một chút xíu thôi nhưng có hàng triệu tinh trùng. That's the reason why you have millions of sperms, but you have just like a few hundreds eggs. Một trong 4 đó. If it's eggs, it's random in one of those 4. Random. What's the synonym of random? Từ đồng nghĩa cho random là gì? Spontaneous. Spontaneous, you know that word? Spontaneous. Nên một cái từ đồng nghĩa với chữ random nó ngẫu nhiên. Spontaneous. It's an adjective that means the same as random. I should do the same to this one. Cái này cũng nên làm y chang. And I'm doing this one on camera. You see? Oh, there you go. And then I'm teaching the world how to perform a trick. Okay. Perfect. Okay. There you go. Let's talk about chromosome and chromosome map, shall we? After we erase all of these things, sadly. After erase all of these things, make it go, we can erase it. But they are captured on camera anyway. If I want, I can take a picture and standing next to it and get 500 likes. I can put it on Instagram, on Facebook. I can put it on groups and then people will be like, oh my god, this is hard. People will complain. Like for example, you know, most people, they hate chemistry. So if I put a redox reaction cho một phản ứng oxy hóa khử lên tốc cân bằng. If I put a redox reaction there and then ask people to balance it, everyone will like, that's sad. Everyone will be like sad. I told you these red are hard to erase. I just don't know why. Có khi nào cái mực nó hết đát không ta? Is it possible that this ink can be out of date? No. Nhưng mà nó dùng cồn á, rửa nó ra nhanh nhưng mà nó sẽ loang khắp bảng luôn. If you use alcohol to erase them, they will spread everywhere and it's even worse. Oh, glass, the spray, you mean? Yeah, I can help, I think, I guess. Nhưng mà thật sự nó không là cồn, nó là cái gì vậy? I don't remember what's there. But it's alcohol, I think.
phải làm vậy mà đưa ra phạt nó sẽ phát thử phát cân bằng đâu. But actually it's not that hard. Phần đông người ta thì thấy khó, nhưng mà thật sự em học lúc này nó thấy khó đâu. Redox reaction is not that hard. Like people always like, no. Now, let's think about chromosome and chromosome map. Hãy nghĩ về cái vụ mà bản đồ chromosome đó. Meanwhile, I'll try to erase this thing. Otherwise, the next person using this one will hate me. Right, I just spent 5 minutes on camera erasing the board. Some people will unsubscribe. Có số người sẽ không đăng ký kênh nữa. What? No, I won't erase it because I feel like it's very entertaining to watch. Nó rất là giải trí để đọc, để nghe cái đoạn đó. Now, chromosome and chromosome map. Bản đồ chromosome và chromosome. What is chromo and some? Some mean body, thể. Chromo mean color. Color. Thể nhiễm màu. Tại vì sao khi mà em bỏ vô cái hiển vi á, em nhuộm bằng thuốc nhuộm màu, nó nhiễm màu rất là nhanh, cho nên ta mới gọi là nhiễm sắc thể. Because when we put cell in a microscope, we have to stain them. Stain, nhuộm màu. We have to stain the cell with staining agent. Stain with staining agent or color. You put your mouth staining agent, and then chromosome is the one that gets stained the fastest. Cái chromosome là cái thứ mà bị nhuộm màu nhiều nhất, nhanh nhất. So it become chromo color, some body, nhiễm sắc thể. And you also have something called chromosome map as well. Okay. So we learn about DNA. Did we learn about DNA? We did, right? So we learned about DNA in the previous unit, right? Okay. So what does chromosome do? Nguyên một cái đoạn DNA nó phải bao xung quanh cái phân tử histone molecules và 8 cái này. So if I remember right, like if you have DNA and you have histone core, something like that. And you know, if you have pieces of DNA, nếu mình có những cái miếng DNA and it is bound to histone molecules. DNA bound, you know, bind, bound, right? Dính vào, bind, bound. DNA bound to histone molecules. Nó là những cái giống như là protein nhé. These are small proteins, okay? DNA bound to histone, and then it can become very condensed. Nó có thể trở nên nó bị xoắn lại và nó compact. Nó có thể trở nên cực kỳ là đặc, compact, condensed.
something like this. It can become something very condensed like that. A DNA, basically a chromosome can contain up to how many base pairs? Có thể đến gần cả 100.000 base pair đó. A chromosome can contain roughly 100,000 base pair. Có thể chứa được cỡ khoảng 100.000 cái bazơ, cái cặp đôi bazơ, base pairs. So basically here is DNA segment, okay? Hai cái đoạn anti-parallel, hai cái đoạn song song ngược chiều nhau. Anti-parallel DNA segments bound to histone. Nó là những cái đoạn mà DNA ngược chiều nhau. DNA like anti-parallel segments bound to histone là những cái đoạn DNA mà song song ngược chiều nhau được dính với những phân tử histone, and it becomes something like this. A chromosome can contain about maybe 100,000 base pairs. Nó có thể chứa được đến 10.000 đến 100.000 những cái cặp đôi bazơ. And in the middle of a chromosome, you have something called centromere. Centromere. Chết rồi, thầy thầy nói lộn rồi. Cái centriole này biến tất cả thành chữ centromere giùm thầy nha. Sorry, I make a mistake. In the previous part, please change all the centriole to centromere, okay? Because mere mean part, cái phần. Central mean middle, cái phần nằm ở giữa. Hay còn là tâm, cái tâm đầu là centromere. Yeah, bạn nào lên video check box phốt. See, if someone go on video and be like, you did it wrong, and I would comment, but I did 99 right. I just did one wrong, and people will be like, but you did it wrong. You know, people's like that. Con người lúc nào chẳng vậy. Làm 99 điều đúng, một điều sai, người ta vẫn lấy một điều sai đó mà ra nói. Well, that's human. Okay, centromere, middle part. Nó có cánh dài hơn, cánh ngắn hơn nữa cơ. There are like bigger arm and then smaller arm as well. Maybe I should make this one bigger. But I don't think you need to know like bigger or smaller arm. Không cần phải biết được cánh dài hơn, cánh ngắn hơn đâu. Và cái chromosome á, nó sẽ có một cái phần ở cuối. There's a part at the end of the chromosome is called telomere. Nó có những cái đoạn nằm ở cuối cái chromosome, đó là đoạn telomere. Nó sẽ bị ảnh hưởng mỗi khi chương trình tế bào nó phân chia. The part that at the end of a chromosome called telomere shortens every time the cell divides. Cứ mỗi một lần tế bào phân chia thì cái đoạn này nó ngắn lại. Every time the cell divides, the telomere shortens. Okay? Cho đến một lúc nào đó nó không ngắn lại được nữa, cơ thể sẽ chết tự nhiên. Until the point that the telomere can no longer get shorter, the human body will die a natural death. So science these days
we are trying to make the telomere longer. Or we try not cause the telomere to get shortened. Chúng ta đang tìm cách, con người ta đang tìm cách để làm không cho cái đoạn telomere nó ngắn lại, hoặc là làm đoạn telomere nó dài hơn để con người ta sống được 200 tuổi. Or if we find a way to do that, we can live for 1,000 years. Sống được 1000 năm. Vậy deadline 900 năm. We can live for 1,000 years, and you have to study and run deadlines and work for 900 years. How did that sound? And you have to learn something like this for 900 years. Okay. How does that sound? Từ 6 tuổi đi học đấy. Anyway, I'm just joking, okay? But true, we humans are trying to deal with the telomere part. Con người chúng ta đang tìm đủ mọi cách để mà chỉnh sửa đoạn telomere này để nó đừng có ngắn hơn nữa. So it will not get shorter every time the cell divide, you know. Now, when condensed, DNA is now considered or called chromosome. Khi mà được làm đặt lại thì DNA bây giờ được coi như là chromosome rồi. It is well protected. Nó được bảo vệ tốt luôn á khi mà nó đặt lại này. Tại vì khi mà em đặt lại như vậy, em sẽ rất khó bị ảnh hưởng với môi trường bên ngoài hơn. When you are condensed like this, you are much more well protected. Yeah, you're much more well protected from the environment. Nhưng mà nói vậy không có nghĩa là nó miễn nhiễm đâu nha. To say this one doesn't mean that it's immune to radiation or immune to chemicals or anything else. Nó vẫn dễ bị ảnh hưởng. It's still being affected by a lot of things. That's why you need the nucleus to protect it. Nên lý do tại sao mà nó vẫn cần một cái màng nhân tế bào, nucleus, để bảo vệ nó. Alright. So what happened to chromosome during interphase? Điều gì diễn ra với chromosome trong kỳ interphase, kỳ trung gian? Yes. Say again. Nó không thể nhìn thấy được. You cannot see chromosome during interphase. Yes. Because why? Tại sao? Tại vì nó tháo xoắn. Because it's not condensed during interphase. So what happened during interphase? DNA replication happens. Interphase thì là sự nhân đôi, sự nhân DNA nó diễn ra. DNA replication happens during interphase. The chromosome is not condensed, you cannot see it, something like that. Good. Anything else? So basically in human, we have 23 pairs, 23 cặp, nhưng mà cặp gì? 23 pairs of homologous, ngâm hai nha. Homologous chromosome. Cái dụ những âm mà em phải nhớ nha. The stress pattern in the word, you need to remember that, okay? Homologous chromosome. Homologous chromosome. In human we have 23 pairs of them. Ở con người thì chúng ta có 23 cặp chromosome đồng dạng. Homo means the same.
log in shape, cùng hình dạng, đồng dạng. Homologous chromosome, so it means 2n equal to 46. So it means totally we have 46 chromosomes. Diploid, isn't it? Tức là tổng cộng con người ta có 46 chromosome, nhưng mà nó kết theo kiểu mà bội. So basically it's just like this. Diploid. Diploid. And you have 46 chromosomes, so 23 pair this one. 23 cái đôi giống vậy. Biết họ đã tiếng tàu coi. I mean, if I continue this one, it would look like Chinese. Yeah. Okay. Now, there's something called chromosome map. Nó có một cái gì đó nó gọi là bản đồ chromosome. So you are basically, nó sắp xếp theo kiểu gì ta? What, I forgot. Can you search the chromosome map, please? Chromosome map. So map. Map. Có cái hình nữa. Look at pictures. Không phải cái đó cái chromosome map là mấy cái hình chữ XX nhỉ? That's what. Cái đó rồi học nó khác mà ta. 23 cặp gì xong rồi. Cái 23 là sao giới tính? Something like that. So basically, the 23rd or the last pair of chromosome it's called sex chromosome. Nhiễm sắc là giới tính. Okay. Oh, you got it? Okay, perfect. Thank you. Đúng rồi, mình nhớ đúng rồi. Nó từ từ nó nhỏ lại. I was right. The 23rd or the last pair of chromosome is called sex chromosome. And in male it is X, Y. In female, it is X. Tại sao cái chỗ này lại viết nhỏ hơn? Why do I write the Y here much smaller? Because the Y chromosome here is actually smaller. It contains much less base pair compared to the X chromosome here. Cái nhiễm sắc thể đến Y này nó chứa rất là ít cái bazonic base pairs, những cặp đôi bazơ đó. Nó ngắn hơn nhiều so với lại cái nhiễm sắc thể đến X. Mặc dù nó đi là Y nhưng mà cái hình dạng của nó vẫn là X nha. Even though it is designated or it is written as a Y, but in practice it looks somewhat like this. You know, it looks somewhat like an X too. You have to understand that. Okay, but this is only true for human, okay? Male it is XY, female is XX. Con người là như vậy, nhưng con chim thì nó ngược lại nha. In birds, male is XX, female is XY. Có chim, có gà, cái con gì nữa đó. It's like other kind of creatures, you know. Birds, chicken, maybe ducks.
chắc các loài gia cầm, chim, thú nó cũng giống vậy maybe. I'm not so sure, okay? Because I'm not a biologist, okay? Tôi không phải là nhà sinh vật học, cho nên I'm not so sure about this. Okay, so you can see that from the first chromosome to the 23rd, the size of the chromosome pairs becomes smaller and smaller. Từ cái nhịp sách thể giới tính, từ cái nhịp sách thể đầu tiên là first pairs to the last pairs. Of chromosome the size becomes, cái kích cỡ nó trở nên ngắn hơn. The size becomes smaller. The size becomes smaller. Yes. For chromosome map. And you need to know that 23rd is the last pair of chromosome, is sex chromosome. That's it. There's not many things to say about chromosome map, actually. Sometimes I think maybe it's good to talk about diseases, no? But that is reproduction inheritance. Mình sẽ nói về bệnh sau ở cái phần reproduction and inheritance. I think that's all about chromosome maps. What time is it? Okay. Maybe it's good to do some biology now, do we? Okay. Okay. Let's do some biology in the book. Chúng ta giờ qua cái phần mà sách học trong cuốn sách nha. Okay, you can turn on page, just don't remember what page it is. Where did we start with biology? Sorry, where did we stop with biology? Sinh mình ngừng ở đâu ta quên mất tiêu rồi bữa trước. Mình chưa giải sinh hả? We haven't done biology really. Okay, so biology we start with question 301, 301. It's page 128 trên 128 trên 342. It's page 128 over 342. Okay, question 301. In relation to the human genome, which of the following are correct? Liên quan đến cái bộ gen của con người. So we have the word human genome, bộ gen người. So, liên quan đến bộ gen người thì sao? Những cái nào sau đây là đúng? Number one, the DNA genome is coded by 4 different bases. Cái bộ gen, cái bộ DNA ấy, được code bởi 4 cái base khác nhau. Is it true? Four different bases is true, đúng không ạ? Number two, the sugar backbone of the DNA strand is formed of glucose. Backbone là cái xương sống, cái đường mà xương sống của cái đoạn DNA á, được tạo thành bởi đường glucose. No, nó là đường deoxyribose.
No, it's not glucose. It's deoxyribose. That's why we call DNA deoxyribose nucleic acid. Remember? So the sugar is deoxyribose. Number 2 is wrong. So hai sai rồi. Number 3. DNA is found in the nucleus of bacteria. DNA được tìm thấy trong hạt nhân của những con vi khuẩn. Why is false? Tại sao sai? Giờ vi khuẩn có hạt nhân không? Bacteria are prokaryotic cells, right? So they do not have nucleus. Bacteria nó là nhân xơ, cho nên làm gì có nhân đâu. So you cannot find nucleus. So number 3 is wrong. So the answer is A. Check. Kiểm tra. Okay, just open the end. Huh? Second. Câu 301. It's question 301, please. It's A, very good. Câu 1 câu A đúng rồi. Okay, question 302. Animal cells contain organelles that take part in vital processes. Which of the following is true? Những tế bào động vật nó chứa những cái bào quang mà nó tham gia vào những quá trình tối quan trọng của sự sống, vital processes. Những cái nào sau đây là đúng? Number 1. The majority of energy production by animal cells occurs in the mitochondria. Phần đông sự sản sinh năng lượng bởi tế bào động vật nó diễn ra trong cái cơ thể. True or false? How do you know it's false? If it's false, why? Nếu nó sai phải hỏi tại sao? Of course, animal cells they respirate. Đương nhiên tế bào động vật thì là nó phải hô hấp. And when it's respirate, you need mitochondria. So number 1 is. But the question is it the majority? Có phải là phần đông không? Why? Phần đông nó nhiều, mitochondria nó nhiều hơn gì If it's not the majority, then what it is then? Okay. Number 2, the cell wall protects the animal cell membrane from outside pressure differences. Cái bức tường tế bào nó bảo vệ tế bào động vật, màng tế bào động vật khỏi những cái sự khác biệt về áp suất bên ngoài. Cell wall. No. Tế bào động vật làm gì có cell wall? It's animal cell, it doesn't have cell wall. So only plant cell has cell walls, okay? Có tế bào thực vật mới có cell wall thôi. So number 2 is false. Very good. Number 3. The endoplasmic reticulum, ER, plays a role in protein synthesis. Cái mạng lưới nội chất ấy, nó góp đóng một vai trò trong chuyện sản sinh ra protein. Of course, because it allows ribosomes to sit on them, right? Nó cho phép cái ribosome nó nằm ở đậu lên trên đó thì nó cũng đóng một vai trò nào đó. So what's the answer then? Actually, number 1 is true. Số 1 là đúng. Tại vì sao? Number 1 is true because animal cells they depend a lot on respiration. And to respirate, you need mitochondria.
Thế và động vật nó phụ thuộc rất là nhiều vào sự respiration, sự hô hấp. Do nên là nó rất cần mitochondria, rất cần khí thể. So number one is true. So the answer is E. Okay, check please. Là câu E hả? E, right? Okay, very good. Question 303. With regards to animal mitochondria, which of following is correct? Khi liên quan đến cái ti thể của động vật, cái nào sau đây là đúng? A. Mitochondria are not necessary for aerobic respiration. Ti thể không cần thiết cho sự hô hấp mà có không khí, aerobic air đó. Sự hô hấp có không khí, tức là hô hấp có oxy á, thì là ti thể không cần thiết cho sự hô hấp có oxy. Is A right? Of course A is wrong. Đương nhiên câu A sai rồi. B. Mitochondria are the sole cause of sperm cell movement. Cái ti thể nó là cái nguyên do chính yếu nhất, mà là nguyên do duy nhất, sole là only á, nguyên do duy nhất của sự di chuyển của cái tinh trùng. Có phải nhờ vào mitochondria không? Câu B. B. Nó hỏi câu nào đúng? B. Mitochondria are the sole cause of sperm cell movement. Ti thể nó là cái nguyên do duy nhất. Cái nguyên do là duy nhất hay là cái gây ra duy nhất cho sự di chuyển của tế bào tinh trùng? False, of course. Sperm cell they move by flagella, flagellum, right? Đó, sperm cell nó di chuyển dựa vào cái đuôi của nó, cái flagellum mới đúng. So number B is wrong. C. The majority of DNA replication happens inside mitochondria. Phần đông sự mà nhân đôi DNA nó diễn ra bên trong cái ti thể. Of course, the majority of DNA replication happens outside of the mitochondria. Mitochondria also undergoes its own DNA replication, but not the majority. Ta nói rằng là cái ti thể mặc dù nó cũng có DNA của riêng nó, tức là nó cũng có phân chia DNA đấy, nhưng mà không phải là chủ yếu nhất. Chủ yếu nhất nó diễn ra ở cái tế bào chất. The majority of DNA replication happens in the cytosol or cytoplasm. So C is wrong. D. Mitochondria are more abundant in fat cells than in skeletal muscle. Ti thể nó nhiều hơn ở trong tế bào mỡ so với trong tế bào cơ bắp. Okay, think about it. Biện luận. Think. Skeletal muscle they need to move a lot, right? Tế bào cơ bắp nó cần phải di chuyển rất là nhiều. So what does it mean? It needs a lot of energy, right? So what does it mean? Nó cần nhiều năng lượng hơn thì sao? Suy nghĩ. Does it need more mitochondria? Nếu mà skeletal muscle cần nhiều năng lượng hơn thì chắc chắn phải cần nhiều mitochondria để sản sinh năng lượng hơn chứ. Đó là cái logic. Tức là sao? Think. If skeletal muscle need more energy, of course it needs more mitochondria to make that energy, right? So it means mitochondria are more abundant in skeletal muscle but not in fat cells. D is false. Câu D sai. E. Mitochondria are enveloped by a double membrane. Ti thể được gói ghém lại bởi một cái màng đôi. True, very good. E is the correct answer. Không cần check luôn biết. I think E is right. Check, just check.
Question 304. 304 nè. In relation to bacteria, which of the following is false? Khi liên quan đến cái vi khuẩn, cái nào sẽ là sai? A. Bacteria always lead to disease. Vi khuẩn luôn luôn dẫn đến bệnh tật. Có những vi khuẩn có lợi nữa. You have something called beneficial. You have beneficial bacteria. Những vi khuẩn có lợi cũng có nha. We have beneficial bacteria which does not lead to disease. So A is a wrong answer. Câu A sai, còn câu A đúng đó. B. Bacteria contain plasmid DNA. Bacteria nó chứa cái DNA dạng hình tròn. So we have something called plasmid DNA. Nhớ điều này đi. Trong con vi khuẩn á, cái DNA của nó hình tròn giống như này. Một số con nó chứa, like some bacteria they contain like round shaped DNA like this. It's called plasmid DNA. Một số con thôi nha. Some of them. It's true. OK đúng nha. C. Bacteria do not contain mitochondria. Vi khuẩn không có chứa tinh thể. Correct. Because mitochondria only happens for eukaryotic cells. Mấy con nhân chuẩn mới có tinh thể. Bacteria is prokaryotic. Vi khuẩn nó là nhân sơ. Câu C sai. Câu C đúng chứ, sorry. C is correct. D. Bacteria have a cell wall and a plasma membrane. Vi khuẩn có bức tường tế bào và có màng tế bào luôn. It's true. Đúng nha. E. Some bacteria are susceptible to antibiotics. Susceptible to something. Dễ dàng bị ảnh hưởng bởi. Susceptible to something means vulnerable to something. Nó dễ dàng bị vulnerable to something. Vulnerable to something. Dễ dàng bị ảnh hưởng cái gì đó. Một số vi khuẩn dễ bị ảnh hưởng với lại kháng sinh. It's true. Some bacteria are susceptible to antibiotics. True. So the answer is A. Check. Then you did, of course. This is medical school. Come on. Trường y mà. It's very unforgiving. Nó sẽ rất là không có tha thứ đâu. Very unforgiving. Medical school is very unforgiving. Trường y nó rất là không tha thứ, tức là sao? Không có tha cho đâu. You know Squid Game, right? For medical students, it's like that. They're in Squid Game. Giống như trò chơi con mực vậy đó. Trường y giống như Trang đó. It's like that. Okay, let's end here. We solved 4 questions for biology today, but then we did a part about cell division. Okay, vậy thôi. Lần sau làm từ 3 đến 5 ghi lại. Mai mình học sinh tiếp nha. Let's do more biology, yes, tomorrow. Sorry, thứ 5. Let's do Thursday biology then. I forgot my phone's here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn.
nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.